Hello mọi người, hôm nay mình sẽ quay lại makeup mà thường ngày mình hay makeup nhất nếu có dịp ra ngoài. Nếu mà ai thích tông neutral ít màu sắc thì có thể thử nhá. Vì máy quay của mình bị ngả vàng nên là cứ chỉnh chỉnh khử vàng một hồi thì mình thấy màu sắc makeup có thể không được chính xác, cho nên là mình sẽ chụp ảnh bằng điện thoại để mọi người có thể nhìn được cái màu sắc chính xác nhất nhé.